Hôm nay chúng ta sẽ đi ăn mừng. Chúng ta sẽ đi ăn mừng chiến thắng dinosaur nha các bạn. Oh my god. Oh my. Thật sự là mình đã chờ cái ngày này lâu lắm rồi. Let's go. Đây là con Isan. Đây, mình đã tốn 3 ngày với nó. Và hôm nay chúng ta sẽ ăn mừng bằng cách chơi mấy con mình sẽ thử đánh bại con này. Thử xem phiên bản dễ nào. Phiên bản dễ nó sẽ như nào? Ok. Hả? Ê, khoan. Ok. Oh no. Ok. Oh no. Cùi men. Thằng bà. Ok. Ok. Oh my, quên. Ok. Chỗ này. Ok. Oh my god. Hay á. Mình sẽ chơi mấy con dễ đi. Bắt đầu.
What? Ê, lỗi à. Ghét nha. Chán rồi chứ. Lỗi hoài. Ok ok ok. Ok ok ok. Ai quên quên quên. Con này mình thắng rồi mà. Ok. Không lỗi. Ok. Win nè. Ok. Ai rồi nhỉ? À, đến với con này. Con này không biết nhỉ. À, con này chơi rồi. Mình đã quay lại chờ nó ngoài, quay lại đây là mình đã thắng nó lại. Nãy hồi ngày xưa mình chơi kiểu gì mà không thắng được mấy con này nữa. Ok. Ui. Bị. Ôi, mình vừa nhìn thấy Su ở đâu đó nhỉ. Oh no, mình thôi để đi. Thế này đi. Tại sao mình lại chết con này nhỉ? Mình nhớ con này mình thắng rồi nhỉ. Tại sao mình lại có thể chết được con này? Thật nha. Tại sao mình lại có thể chết được con này? What the fuck? Con này nó rất là dễ luôn á. Mình nhớ rồi. Mình nhớ đâu đó là mình thắng rồi mà. Có phải thắng chứ nhỉ? Oh my. Ok ok ok.
toàn hơn á. Oh no. Let's go. Không, tao không import. Chắc phải là import server. Là mày á cu. Oh no no. Anh đừng đúng một xu à. Ê. Ui. Cái này dễ. Này thì dễ rồi. Ui. Nào. Đâu, tôi mình mới biết là nó là ấy. Ôi. Friend. Nó sẽ chơi con này đi. Chơi lại để xem mình có thể thắng không. Đâu. Tại sao không đến mình lại chết nhỉ? What the fuck? Nữa hả? Ok. Bắt đầu. Oh no. What the fuck? Và chúng ta sẽ đến với tròn chôn. Nào, quên. Chôn. Ta quay trở lại rồi đây. Ôi kìa. Ok, và mình đã chiến thắng. Mình đã ăn mừng rất là vui rồi. Và cũng tạm biệt các bạn. Và hẹn các bạn ở video lần sau. Nhớ đăng ký nha. 11 rồi ạ.